mong sao tương lai đường chẳng ta cùng bước, xiết tay dắt nhau mình lánh xa thế nhân, lánh xa ưu phiền đắng cay trần gian. Nghe sóng vô từng lớp xa bọt tràn theo từng làn gió đưa, một vầng trăng sáng với tình yêu chúng ta vượt ngàn hải lý cũng không xa. Biển rộng đất trời chỉ có ta thì dòng ngân hà mình cũng qua, biển không biên giới như tình em với anh hơn cả những vì sao đêm. Trăng nhô lên cao, trăng gác trên đầu núi, mây xanh xanh lơ vì đắm say tình mới. Không gian im nghe nhịp đôi tim hẹn ước, mong sao tương lai đường chẳng ta cùng bước, xiết tay dắt nhau mình lăn xa thế nhân, lăn xa ưu phiền đắng cay trần gian. Đời em sẽ đẹp vì có ngày dài sẽ làm mình nhớ thêm, biển khăn cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng khuâng. Biển xanh cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng khuâng. Thân mến, vừa rồi là phần thể hiện của Võ Thúy Hằng. Lúc nãy Thúy Hằng đã lựa chọn một giám khảo để mang tới những góp ý dành cho mình. Ai cũng ghi chép rất là nhiều. Kết quả sẽ được công bố ngay bây giờ. Đó chính là giám khảo Đàm Vĩnh Hưng. Hello Thúy Hằng, trong giọng hát của em thì có thấp thoáng màu sắc ngân nga của danh ca Thiên Trang, có một cái chữ lánh xa, trong khi chữ xanh anh thì em hát được, nhưng chữ lánh thì em hát đúng thẳng cái giọng chữ lánh, lánh xa thế sao đó, cho lánh nha. Cái nốt mà anh hay đánh giá cao ở người khác hát biển tình đó là nằm nghe sóng vỗ, chứ không phải là sóng vồ. Em ơi, sóng vồ là sóng gì? Nó ập lên người hết trơn, còn gì là hay vui nữa. Mà phải biết luyến lấy, thấy được cái sóng nó vỗ đàng hoàng, phải thật là thông minh để mà chọn nốt nhạc để hát. Tuy là tìm ra những cái điểm lỗi đó của em, nhưng mà anh rất thích thích em hát bài này. Xin cảm ơn những góp ý đến từ giám khảo Đàm Vĩnh Hưng dành cho Võ Thúy Hằng. Chúng ta sẽ đến với những nhận xét đến từ hai giám khảo Phi Nhung và giám khảo Vũ Thành Vinh. Chị thích sáng tạo của em mấy cái câu đầu tiên. Đúng đúng, Nhung nói đúng. Em làm cái bài hát nó rất là mới. Đây là một lời khen thật lòng luôn. Cứ như vậy mà phát huy em nhé, và rất là đẹp, dễ thương, hồn nhiên. Cảm ơn chị Phi Nhung. Còn anh Vũ Thanh Vinh thì sao ạ? Anh chắc khen một điều thôi, chính vì cái ca khúc này thật sự đối với sức của em là hơi quá sức đó. Yeah, cái bài này để mà hát mà để lại cái dấu ấn đó thì cực khó. Chính vì thế cái khen em là dám thử thách mình để chinh phục những cái luyến lấy, rồi chinh phục những cái điều mà mình muốn truyền tải trong đó. Thì cái điểm mà anh cảm thấy cần phải khen ngợi em đó là dám làm những cái điều mà mình nghĩ rất là khó. Yeah, chúc mừng em. Yeah, hy vọng lần sau mình cũng liều nhưng mà mình chắc hơn một chút xíu nữa nhé. Chúc mừng bạn đã hoàn thành phần dự thi của mình.